đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Mâm trầu mâm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng, ý à là duyên vợ chồng. Từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Quán bà quán bá, quán viên nâng ly mà chúc mừng. Chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Từ lâu anh đã ước ao, ước cho chúng mình sớm chiều bên nhau. Thương em anh có miếng trầu cây, mong em giữ lấy nỗi giấy tờ hồng. Giấy tờ hồng anh thương anh nỗi, giấy tờ hồng sẽ mối đường duyên. Cô dâu xinh quá là xinh, bên chú rể hiền thấy mà xứng đôi. Đẹp trai ăn nói lại hay, em đây xin giữ lấy ngay miếng trầu. Hôm nay em khoác áo hồng, đàn trai đàn gái chung vui chúc mừng. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Mâm trầu mâm bánh, kết duyên là duyên vợ chồng, ý à là duyên vợ chồng. Từng bừng pháo cưới kết hoa, muôn màu muôn sắc quá là vui. Đám cưới rộn ràng, nhà ai rộn ràng. Quán bà quán bá, quán viên nâng ly mà chúc mừng. Chúc cho hai người hạnh phúc đến trăm năm, con cháu sum vầy đầy ắp tiếng cười vang. Từ lâu anh đã ước ao, ước cho chúng mình sớm chiều bên nhau. Thương em anh có miếng trầu cây, mong em giữ lấy nỗi giấy tờ hồng. Giấy tờ hồng anh thương anh nỗi, giấy tờ hồng sẽ mối đường duyên. Cô dâu xinh quá là xinh, bên chú rể hiền thấy mà xứng đôi. Đẹp trai ăn nói lại hay, em đây xin giữ lấy ngay miếng trầu. Hôm nay em khoác áo hồng, đàn trai đàn gái chung vui chúc mừng. Chúc phúc đến cho vợ chồng, chúc phúc đến cho vợ chồng, chúc phúc đến cho vợ chồng. Chúng con khấn nguyện chiều hôm, Chúa đã đứng chúng con trong niềm hy vọng. Muôn ngàn đời xin kính cẩn suy tôn, vâng lời Chúa, chính Chúa là nguồn mạch mọi phụ tử. Chính Chúa đã thành cho hai cháu nên vợ nên chồng. Vậy hôm nay đây trước bàn thờ Thiên Chúa, hai gia đình chúng con cùng với hai cháu xin dâng lên Chúa lời kinh tạ ơn. Xin Chúa chúc lành và ban ơn cho hai cháu được hạnh phúc an khang đến hết tuổi già. Nhân danh Cha và Con và Thánh Thần. Amen. Cầu xin Chúa Thánh
Vì chồng là của vợ, như Đức Kitô là đầu của hội thánh, chính người là đấng cứu chuộc hội thánh, thân thể của người, và như hội thánh tùng phục thế nào, vợ cũng phải tùng phục chồng trong mọi sự như vậy. Người làm chồng hãy yêu thương vợ như chính Đức Kitô yêu thương hội thánh và hiến mình vì hội thánh. Như vậy, người thánh hóa và thanh tẩy hội thánh bằng nước và lời hằng sống, để trước mặt người có một hội thánh xinh đẹp lộng lẫy, không tì ố, không vết nhăn hoặc bất cứ một khuyến khuyết nào, nhưng thánh thiện và tinh tuyền. Cũng thế, chồng phải yêu vợ như yêu chính thân thể mình, yêu vợ là yêu chính mình. Quả vậy, có ai ghét thân xác mình bao giờ? Trái lại, người ta nuôi nấng và chăm sóc thân xác mình, cũng như Đức Kitô nuôi nấng và chăm sóc hội thánh. Vì chúng ta là bộ phận trong thân thể của người. Sách thánh có chép rằng, chính vì thế, người đàn ông sẽ lìa cha mẹ mà gắn bó với vợ mình, và cả hai sẽ thành một xương một thịt. Mầu nhiệm này là cao cả. Tôi muốn nói về Đức Kitô và hội thánh. Vậy mỗi người trong anh em hãy yêu vợ như chính mình, còn vợ thì hãy kính sợ chồng. Đó là lời Chúa. Xin cho hai cháu biết trách nhiệm là phải tạo hạnh phúc cho nhau, và tình yêu của họ là sức mạnh giúp nhau làm tròn bổn phận Chúa trao phó. Xin cho họ biết người mình yêu ước muốn những gì, hy vọng những gì, lo lắng những gì để vỗ về an ủi và chở che. Xin Chúa dạy họ biết sống tử tế với nhau bằng những lời âu yếm và cử chỉ yêu thương. Xin cho các cháu ý thức được rằng mình cũng bất hoàn và có nhiều khiếm khuyết, nên không đòi hỏi ở bạn mình phải trọn lành và luôn sẵn sàng tha thứ cho nhau. Xin Chúa giữ lòng các cháu khỏi tính ghen tương ngờ vực, luôn tin tưởng và trung thành yêu thương nhau, để gia đình luôn đoàn tụ ấm cúng, hạnh phúc vững bền. Chúng con cầu xin nhờ Đức Giêsu Kitô Chúa chúng con. Amen. Xin dâng lời ca hát tạ xin dâng lời cảm ơn.
đôi bàn tay Chúa dẫn con đi, xin dâng lời cảm tạ. Tay hồng ân Chúa đưa con về, xin dâng lời cảm ơn. Chúa cho con trời mới, đất mới, đường đời con đổi mới. Con đi ra đời, lòng thương xót Chúa, muôn muôn đời. Vâng, và tạ ơn Chúa đã xong giờ đây, chúng ta tiếp tục đến kính nhớ tổ tiên. Muốn ca, tôi muốn ca tụng những người nhân đức tổ tiên trong chúng ta đời này. Thượng đế đã để phẫn nộ vinh quang rất mực, từ những ngày xa xưa họ thật lớn lao, bởi ý bởi lời lời sống họ đã là những nguyên kỳ, những nguyên linh chi cái thế quyền chết đức, bởi đức thực vật đã là công văn vật chí các ứng điệp, những người đã bình tập chính văn nhớ một vụ nhân nặng tài nhiệm. Uống nước nhớ nguồn, có gọi nước có nguồn, cây có gọi mới nở ngành xanh ngọn, nước có nguồn mới để đồng sông sâu. Là con cháu phải nhớ tổ tiên ông bà, chúng ta ca cùng các bậc cha đã sống qua các thời đại, công đức của các ngài thật đã không chìm vào dĩ vãng, và gia tài của các ngài là lũ cháu đàn con, và cũng chính nhờ ơn trạch của các ngài mà các cháu có ngày vui hôm nay. Vậy giờ đây xin mời hai cháu cùng với cha mẹ bước đến trước bàn thờ tổ tiên, đốt lên cây nến hương và thắp lên nén hương trầm cùng với ba lễ vái để tỏ lòng kính hiếu biết ơn. Phần kính nhớ tổ tiên đã xong, sau đây là đến địa phần chúc mừng cha mẹ. Mời cô đoàn nghe lời Chúa. Gần gũi yêu thương và hao mòn tâm lực với các cháu nhất chính là cha mẹ các cháu. Và cũng chính nhờ cha mẹ các cháu đã chín tháng cưu mang và 3 năm bú lớn, với bao tháng ngày dưỡng dục để các cháu được khôn lớn trưởng thành và có ngày hôm nay. Công lao to lớn của cha mẹ đó thật đáng được chúc mừng. Vậy giờ đây hai cháu hãy đến chúc mừng cha mẹ. Chúc lành cho đời cha mẹ của con, công ơn là như núi non dưỡng nuôi con bao ngày vuông tròn, con sinh đến trong đời an vui như có ơn trời và xin mời ông. Ông nói.
của bà không? Chào bà. Con ôm ông cái con, con ôm ông cái con. Dạ, chúng em vô đặt cái tay nữa. Rồi tiếp sau ông nội là đến ông ngoại, mời ông ngoại ạ. Alo, con nghe đây, ông ngoại có điện cho tôi là vì lý do sức khỏe ông ngoại không vào được. Vậy xin mời cậu viên thay cho ông ngoại chúc mừng cho cháu ạ. Cậu viên đâu? Chú gì Thu Mai ạ? Đi cháu đây ạ. Đi gì ấy, đứng lại chụp kiểu ạ. Rồi, mời chú mời sáng vào đề đi anh ạ. À, nhìn đây ạ, nhìn đây ạ, nhìn cháu đây ạ. Nhìn cháu đây chú ơi. Rồi, chú ra cho nàng pháo tay ạ. Rồi, tiếp đến xin mời em Hảo đâu. Em Hảo đâu, mời em. Nào. Ở nhìn đây nào. Từ từ lên nha. Rồi, tiếp sau em Hảo là mời em Phúc nào. Em Phúc đâu? Đó, anh nhìn em nào. À, nhìn em nha. Phúc nói gì kìa. Rồi, tiếp đến mời em Huế nào. Tươi lên con dâu ơi, tươi lên. Quay mặt đây Huế ơi. Đưa cái chào đi. Rồi, nhìn đây nào, đưa đây nào. Cô nào má đỏ ông Hồng ấy là cô gái có chồng hôm nay. Cô nào má đỏ hay đây ấy là cô gái hôm nay có chồng. Tiếp đến xin mời em Hoài Bắc nào. Hoài Bắc nào. Quay ra đây. Nhìn đây nào, nhìn đây nào. Chị ấy con, ông chị ấy con. Chúng ta cho đảo bắt tay ạ. À. Rồi. Rồi, tiếp đến mời em Trang nào. Trang Tài. Trang Tài. Hai người nhìn đây nha. Và chọn nhìn đây là thứ tư nào. 1, 2. Ok. Rồi, tiếp theo thì mời anh Tránh là anh ở chỗ để nào. Anh Tránh đâu. Anh ấy nhìn em ạ. Vâng, thưa các vị, vấn đề là tặng phẩm cho các cháu để các cháu làm hành trang vào đời cũng như những lời chúc mừng thay cháu đến đây chấm dứt. Vâng, vậy chúng tôi xin cảm ơn. À, vâng, còn sót anh chị đỡ đầu cô dâu nữa. Vâng, đeo cái kính nó mở quá không nhìn thấy. Vâng, vậy xin mời anh chị đỡ đầu cô dâu ạ. Đứng lên nhìn đây nè. Từ từ nha. 1, 2. Rồi. Rồi, kính thưa chúng ta cho chàng pháo tay kết thúc ạ. À. À, giờ đây xin mời. Và còn chị đỡ đầu của chú rể nữa. À. Quay mặt xuống. À, đứng lên nhìn đây nè. Ôm chị ạ con cái đâu ôm chị cái nào. Rồi, chúng ta cho chàng pháo tay ạ. Rồi, chúc mừng. Vâng, giờ đây kết thúc lễ chúc mừng cha mẹ cũng như nhận họ nhận hàng. Các cháu đã nhận đủ những món quà rất cao quý, nào là vàng và tiền tài. Chỉ chắc là hai cháu sẽ hạnh phúc và giàu có suốt cuộc đời. Vâng, bây giờ đây kính mời hai họ chúng ta uống nước thay chồng và một chút nữa chúng ta sẽ thắp cùng hai cháu ra hội trường để dự lễ tân hôn. Vâng, xin cảm ơn. Xem kìa đôi chim trên cành âu yếm nhau ngôn ngữ khác thường. Anh
con bướm bên hoa đã tình, em ước mơ chuyện chúng mình bước lên xe hoa thật xinh. Ngày quen biết lòng anh khát khao tình yêu, thương em thật nhiều. Làm sao em tính đây? Xin em yên lòng, anh thưa cha mẹ mang lễ qua cầu hôn cau trầu. Tình mộng tình mơ bao lâu mong chờ, hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Ô em xem kìa, đôi chim tranh cành âu yếm nhau ngôn ngữ khác thường. Anh như con bướm bên hoa đã tình, em ước mơ chuyện chúng mình bước lên xe hoa thật xinh. Từ ngày quen biết lòng anh khát khao tình yêu, thương em thật nhiều. Làm sao em tính đây? Xin em yên lòng, anh thưa cha mẹ mang lễ qua cầu hôn cau trầu. Tình mộng tình mơ bao lâu mong chờ, hạnh phúc trong tầm tay rồi, chúng ta nên duyên đẹp đôi. Tuyệt vời, chúc
chim câu thủy chung suốt đời. Chúc mừng hạnh phúc, nào nâng ly chúc mừng lứa đôi.
rể cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh, ngựa ô rước dâu sẵn sàng thế bên kiệu vàng theo chàng về dinh. Cho quý vị sự ấm áp dịu dàng như mùa xuân và được sự nhất trí của đôi bên gia đình ngày hôm nay ngày 20 tháng 1 năm 2019 nhằm ngày 15 tháng 12 năm Mậu Tuất là ngày đăng quan tình yêu của chú rể Phạm Văn Phi và cô dâu Trương Thị Kim Lịch, một tình yêu không có điểm dừng, một tình yêu với những tháng ngày dài đầy gian nan thử thách để xây đắp cho cái đời nở hoa. Kính thưa quý vị, lúc này chúng tôi xin được màn phép trân trọng kính mời ông Trương Văn Hiến, tức là bố của cô dâu, vui lòng dẫn cô dâu bước lên sân khấu. Vâng, xin mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn đấy ạ. Thì từ nay đã có dấu hiền để tạo một thứ tình yêu ngọt ngào nhờ kết quả và sự yêu thương. Một lần nữa cho phép chúng tôi được màn phép trân trọng thay lời cho gia đình đôi bên cũng như hai vị đại diện và đôi bên nương. Xin trân trọng gửi tới tất cả quý vị lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Sau đây chúng tôi xin được màn phép trân trọng giới thiệu tới quý vị là vị đại diện bên họ nhà trai cũng có đôi lời phát biểu, xin được trân trọng kính mời ông. Các bác
phát biểu, tôi xin chúc một ông một tràng pháo tay rất tròn. Nguyện xin Thiên Chúa chúc lành cho đôi tân hôn. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, cha bác, nội ngoại, ban tổ chức, các quý khách, bạn bè xóm ngõ cùng toàn thể các bạn nam nữ thanh niên thân mến. Hôm nay là ngày tốt đẹp, ngày vui mừng và là một ngày trọng đại hạnh phúc nhất của hai cháu. Kính thưa các cụ cùng toàn thể hội hôn, các cụ xa xưa có câu: hữu duyên thiên lý năng tương ngộ, vô duyên đối diện bất tương hùng. Người nay lại có câu: yêu nhau chẳng quản gần xa, quý hồ được ý hợp duyên đẹp tình. Và ca nại có câu: gần mà chẳng hợp duyên cho, yêu nhau cách mấy tỉnh ngoài cũng đi. Ba câu vừa rồi chẳng qua cũng là bởi duyên trời run rủi, nguyệt não xe tơ cùng nhau xây dựng một cuộc đời ấm no và hạnh phúc. Qua sự tìm hiểu của hai cháu trong thời gian dài vắng cho mãi tới ngày hôm nay, luật đời phép đạo đã được chu toàn, đã tròn vẹn nhân duyên nên vợ nên chồng, vuông tròn đôi lứa chung vui hạnh phúc. Hôm nay được các cụ cũng như toàn thể hội hôn về đây mừng cho ông bà ông cháu, giờ đây đã nhận được một người dâu hiền, nên người ta thường nói thêm người thêm của như gấm thêm hoa, được một mặt người bằng mười mặt của. Có phúc có phần, có phúc đúc nại khó năm. Hôm nay là ngày lành tháng tốt, hai gia đình chúng tôi đã chọn ngày hôm nay mới tới năm tháng ngày bây giờ. Hôm nay lại được thiên thời địa lợi và nhân hòa, hai gia đình có nhà ý mời các cụ cùng toàn thể hội hôn về đây để tổ chức buổi lễ chính thức thành hôn hôm nay cho hai cháu. Trong bầu không khí vui tươi phấn khởi, hoa đào đua nở mừng ngày duyên mới đã diễn ra một cách rất tốt đẹp. Vậy tôi đại diện cho gia đình xin chân thành gửi tới hội hôn một lời cảm ơn cao quý nhất, vì đã không quản đường xá xa xôi, bỏ công bớt việc về đây với ngày trong năm hạnh phúc của hai cháu. Các cụ thường nói hiếu sự ám minh tâm, việc người thì sáng, việc nhà thì tối, nên hôm nay không khỏi những sự sơ suất. Dám mong các cụ cùng toàn thể hội hôn miễn xá cho, và xin kính chúc các cụ cùng toàn thể hội hôn mạnh khỏe, vui vẻ, tràn đầy hạnh phúc. Cuối cùng có đôi lời chúc hai cháu: chúc hai cháu biết ăn ở theo gương Thánh Gia Chúa Giêsu, Đức Mẹ và Thánh Giuse, trăm năm cầm thắt ý hoài hòa, chung vui hạnh phúc một nhà nở hoa. Xin chân thành mời. Vâng, xin mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn nha. Và lúc này chúng tôi xin được màn thép trân trọng giới thiệu tới quý vị vị đại diện bên họ nhà gái cũng có lời phát biểu, xin được trân trọng kính mời họ cùng các bạn thanh niên của hai cháu kính mến.
Thực sự trong gần một tuần nay, họ nhà gái cũng như họ nhà trai đều phải vượt qua các dốc núi, cũng vì hạnh phúc và tình yêu của hai cháu. Tôi thiết nghĩ rằng đây là một hạnh phúc vô cùng hạnh phúc, bởi hai cháu đã được Thiên Chúa, xã hội lại được cả hai dòng họ chứng nhận hôm nay. Tôi nghĩ rằng giữa dâu và rể đều các cháu là xứng đáng là những con người được cả hai dòng họ kính mến. Qua lời phát biểu của họ nhà trai, tôi xin cảm ơn tất cả các ông các bà đôi dòng họ và các cháu thanh niên nam nữ đôi bên. Một hạnh phúc của hai cháu chúng tôi thật tốt đẹp, và cho đến hôm nay chúng tôi trở về hôn trường này cũng là tháp tùng cháu của chúng tôi về tới đây. Xin kính chúc tất cả hội hôn một sức khỏe. Xin hết. Xin mời quý vị chúng ta cho một tràng pháo tay đi ạ. Kính thưa quý vị, lúc này xin được trân trọng kính mời ông. Xin mời ông bước xuống đây ạ. Dạ, xin mời ông. Cũng xin mời ông bước xuống đây ạ. Vâng, xin ông cầm một ly. Rồi, xin vị đại diện với họ nhà trai. Xin hai ông quay ngang đây ạ. Kính thưa quý vị, sau đây thì chúng ta hãy dành một tràng pháo tay. Xin mời hai vị cùng đi và uống hết ly bia này nhá. Xin mời quý vị ạ. 1, 2, 3. Vâng, xin mời hai ông nhấp một ạ. Lúc này thì xin được trân trọng kính mời hai vị đại diện bước xuống bàn tiệc để chia sẻ. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chú rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3 vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. 1, 2, 3 vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, nâng ly lên nè, vui cùng cô dâu chú rể mới nè. Ok, 1, 2, 3 vô. Uống vui vẻ nha, uống say mà không được xỉn nha, nhớ đó nha. Ok. Cùng nâng ly để uống nhâm nhi dài chung rượu nồng, mình mừng cô dâu chú rể thương nhau, chúc họ hạnh phúc nè, ta cùng nâng ly. 1, 2, 3 vô. Mời bạn nâng ly, ta cùng nâng ly để chúc cho ai có dâu rể quý, để mừng cho ai con cái nó lộc già. Chúc mừng bà con ơi, ta chúc hai họ thêm thân. 1, 2, 3 vô. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, mình chúc hai họ sớm có cháu đẻ bầu. Mừng người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Vui luôn nha. Mình mừng hôm nay có người thành hôn, sớm có cháu đẻ bầu. Người ta vui lòng mình cũng vui, chúc mừng sức khỏe nhau nè, chúc đời nhau mãi vui. Rồi vui luôn nha bà con ơi, vô nè. 1, 2, 3 vô. Sáng nước cha tìm đến, ý cha thể hiện dưới đất cũng như trên trời.
xin cha cho chúng con hôm nay nương được càng ngày và tha nợ chúng con như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con. Xin nhớ để chúng con ra trước cám rỗ, nhưng cứu chúng con cho khỏi mọi sự rửa. Amen. Nhân linh cha và con và thánh thần. Amen. Xin mời hôn ta nâng chén ạ. Hôm nay thì tôi vui quá, cho nên thì tôi cũng không hay hát và hát không hay. Vì là ngày vui của cháu quá thì tôi cũng xin hát một bài hát để tặng các bạn nam nữ thanh niên. Tôi hẹn em hôm qua, mai nhớ về dự đám cưới em anh, nay cùng về dự đám cưới của Ninh Cậu Phi để xin mở ra đi ạ. Và xin phép chị Dung cho tôi nói nhỏ trên mic ạ. Rồi, tôi thấy chị có một cái gì nó vàng vàng để tặng cho hai em đó ạ. Đứng đấy. Rồi, xin được cảm ơn chị rất nhiều. Lúc này xin mời Phó Nhầm để lại một tấm hình đi ạ. Rồi, xin được mời chị bước xuống màn để chia sẻ niềm vui trong ngày tới hôm nay. Quý vị biết là chắc chắn là phải hôn nhau thì mới tới ngày hôm nay, đúng không? Thì mới đi thành viên, thành vợ, thành chồng và quý vị. Nhưng mà thôi thì để cho nụ hôn nồng nàn nhất là dành cho cô dâu và chú rể bên mai đi ạ. Vâng, lúc này xin mời hai em bước xuống bàn tiệc để chia sẻ niềm vui trong ngày tới hôm nay. Và kính thưa quý vị, phút đồng hoan tình yêu của gia đình chúng tôi xin được phép. Đau thương hạnh phúc cũng nhiều, trải qua rồi mới hiểu yêu nhiều bao nhiêu, xa nhau ta mới biết cần nhau. Anh yêu em nhiều biết mấy, còn tim em tự cảm thấy thế giới nơi anh khác xa bên ngoài. Hãy cho anh hôm nay được nói tôi thương vợ tôi nhất, tôi yêu vợ tôi nhất. Trên cả trái đất ấy đâu ai bằng vợ tôi, trên cả thế giới ấy tìm đâu ra một người. Em yêu tôi hơn chính bản thân em. Mai sau dù gian khó em ơi đừng lo lắng, anh sẽ vẫn cố gắng cho em được bình yên. Vì anh muốn thấy ánh mắt em luôn rạng ngời, để mỗi sớm mai thức dậy và nói anh yêu em. Hãy cho anh hôm nay được nói wow, wow. Tôi thương vợ tôi nhất, tôi yêu vợ tôi nhất. Trên cả trái đất ấy đâu ai bằng vợ tôi, trên cả thế giới ấy tìm đâu ra một người. Em yêu tôi hơn chính bản thân em. Mai sau dù gian khó em ơi đừng lo lắng, anh sẽ vẫn cố gắng cho em được bình yên. Vì anh muốn thấy ánh mắt em luôn rạng ngời, để mỗi sớm mai thức dậy và nói
Tôi thương vợ tôi lắm, tôi yêu vợ tôi nhất. Trên cả trái đất ấy chẳng ai bằng vợ tôi. Trên cả thế giới ấy tìm đâu xa một người. Em yêu tôi hơn chính bản thân em. Mai sau dù gian khó, em ơi đừng lo lắng. Anh sẽ vẫn cố gắng cho em được bình yên. Vì anh muốn thấy ánh mắt em luôn rạng ngời. Để mỗi sớm mai thức dậy và nói anh yêu em. Thương anh từ lâu.
Tình yêu kia đã đến bên ai, vào một đêm có gió mộng lành. Chúa trên cao chẳng dám lòng thành, cho người hữu duyên kết tóc xe duyên. Người con gái xinh xắn dịu hiền, chàng thanh niên anh tú đa tài. Gái với trai sánh vai vợ chồng, chọn tình nồng ân ái bên nhau. Cặp uyên ương vui giữa trời xanh, cánh chim ngàn bay quanh lượn quanh. Hỡi người yêu anh yêu em nhiều, trọn đời anh xin nguyện gửi trao. Mình chẳng quên khi mới gặp nhau, mắt hẹn giao ươm bao ước duyên. Đã quyện sâu như kiếp cầu trầu, trọn về sau ta mãi gần nhau. Dù dòng đời bao tố phong ba, lòng anh luôn kiên vững thật tha. Mãi yêu em son sắt mặn mà, mình dìu nhau đi suốt con đường. Tình yêu kia đã đến bên ai, vào một đêm có gió mộng lành. Chúa trên cao chừng giam lòng thành, cho người hữu duyên kết tóc xe duyên. Người con gái xinh xắn dịu hiền, chàng thanh niên anh tú đa tài. Gái với trai sánh vai vợ chồng, chọn tình nồng ân ái bên nhau. Cặp uyên ương vui giữa trời xanh, cánh chim ngàn bay quanh lượn quanh. Hỡi người yêu anh yêu em nhiều, trọn đời anh xin nguyện gửi trao. Mình chẳng quên khi mới gặp nhau, mắt hẹn giao ươm bao ước duyên. Đã quyện sâu như kiếp cầu trầu, trọn về sau ta mãi gần nhau. Dù dòng đời bao tố phong ba, lòng anh luôn kiên vững thật thà. Mãi yêu em son sắt mặn mà, mình dìu nhau đi suốt con đường. Cặp uyên ương vui giữa trời xanh, cánh chim ngàn bay quanh lượn quanh. Hỡi người yêu anh yêu em nhiều, trọn đời anh xin nguyện gửi trao. Mình chẳng quên khi mới gặp nhau, mắt hẹn giao ươm bao ước duyên. Đã quyện sâu như kiếp cầu trầu, trọn về sau ta mãi gần nhau. Dù dòng đời bao tố phong ba, lòng anh luôn kiên vững thật tha. Mãi yêu em son sắt mặn mà, mình dìu nhau đi suốt con đường. Chơi hoặc dẫu ngay khi làm việc,
ta ngạc nhìn nhau bằng lời êm ái thiết tha. I love you, I love you. Này người yêu ơi xin hãy nhớ chớ quên, vì tình yêu này trọn vẹn trao hết không từ chối. Dẫu lúc sóng gió vẫn còn thuyền trôi bập bềnh, dù trời mưa lũ vẫn là con để đưa lối ai về. Vẫn là sinh khi trong người thì si viết nên văn thơ, hãy hát lên đi cùng điều sắc son. I love you, I love you, I care for you. Yêu hôm nay dẫu lúc sáng sớm ban trưa tối đêm gần kề, dẫu lúc tỉnh thức hoặc khi ngủ mê chạm chề, cầu thể hành trang vui trao nhau. I love you, I love you till the end of this world. I love you, I love you. Ta ngạc nhìn nhau bằng lời êm ái thiết tha. I love you, I love you. Này người yêu ơi xin hãy nhớ chớ quên, vì tình yêu này trọn vẹn trao hết không từ chối. Dẫu lúc sóng gió vẫn còn thuyền trôi bập bềnh, dù trời mưa lũ vẫn là con để đưa lối ai về. Vẫn là sinh khi trong người thì si viết nên văn thơ, hãy hát lên đi cùng điều sắc son. I love you, I love you, I care for you. Yêu hôm nay dẫu lúc sáng sớm ban trưa tối đêm gần kề, dẫu lúc tỉnh thức hoặc khi ngủ mê chẳng chề, cầu thể hành trang vui trao nhau. I love you, I love you till the end of this world. I love you, I love you, I love you.
We'll be right back.